I think we are online now. Okay. Can you see my screen? Yes. Can you tell me, does the screen change now, or is it still the same screen? So now it's the first slide. But so it's still on the PowerPoint, It's right? about the article. Yeah. Or if you can do Okay, it perfect. full screen and then. Well, I need to be able to switch between screens for a bit, so I need to keep it like this. Oh, okay, that's fine. Oh, unless hold on, let me see. No, I think that's okay like that. Okay. Is that better? Yeah, that's good. Okay. Okay. Maybe wait a little bit until people are online joining the live stream. Sure. Yeah, so starting to see some people coming online. So let's put you on the Hello. screen. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Health Stream hôm nay cùng với Gregory Sadler. Và trong buổi hôm nay thì chúng ta sẽ lại tiếp tục trao đổi về những cái câu hỏi liên quan đến thải độc, rồi chữa lành, rồi những vấn đề liên quan đến sức khỏe, chữa lành tự nhiên mà các bạn băn khoăn. Và Greg đã nhận được khá là nhiều bạn gửi tới group thải độc và tái tạo sức khỏe. Và đồng thời là cũng có khá là nhiều cái tin nhắn ở Messenger của anh ấy, và anh ấy cũng đã tổng hợp lại để chọn ra một số cái câu hỏi mà chúng ta sẽ trao đổi với nhau vào buổi hôm nay. So people are saying hi to you. So. I see that. So because it's still early, I guess just a few people in now, should we start with another topic or get started right with this one? Yeah, you can probably start with some of the questions that people already asked from last week. Great. You can take it okay. from there. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với một số cái câu hỏi mà từ buổi hôm trước chúng ta chưa có giải quyết xong, bởi vì là cái thời gian nó không có đủ. Ok. Thì đây là một cái câu hỏi mà vừa hôm trước Greg có nhận được, đó là khi mà thực hiện thải độc thì có thể làm theo cấp độ tăng dần khi mà nhịn ăn khô hoặc là nhịn ăn ướt theo cơ thể. Có nghĩa là mình hiểu theo cái ý này, có nghĩa là bạn ấy muốn hỏi xem là việc nhịn khô hay nhịn ướt ấy, thì ban đầu làm ít thôi rồi dần dần tăng cấp độ lên, đúng không ạ? Chứ còn không phải là theo cái cấp độ thải độc như là chúng ta đang nói đến ở trong cái bảng mà bạn Greg có share, mà có nghĩa là ăn nhịn khô hay nhịn ướt thì có thể tăng dần cái thời lượng hay là cấp độ lên thôi, đúng không? Yeah, so this question is about if we can do the water fast or juice fast with the more intense degree over the time, or gradually, rather than go straight away hardcore. Yeah, so I liked this question. It's a very good question to ask. In terms of, if everyone recalls the pyramid of detoxification we posted in the group, up until juice fasting, you can go as hard as you like, I feel, without problems, provided you're not in a extreme outlier situation, like one of the topics we're going to be talking about today with the article. But when you start getting into the highest level of detoxification, which is water fasting, and then even higher than that, I believe, is dry fasting. With those, you definitely don't want to go extremes, especially if this is you're just starting out with detoxification. Thì Greg vừa rồi có trả lời ấy, đấy là khi chúng ta bắt đầu thải độc thì chúng ta có thể là thực hiện một trong số những cái phương pháp có ghi ở cái đỉnh tháp của các cái cấp độ thải độc, như là dùng nước
trái cây, nước ép trái cây, hoặc là chỉ thải độc với nước thôi, với một cái thời lượng hay là một số cái quãng thời gian nó vừa phải, phù hợp với bản thân của mình. Thế còn thực ra cái mức độ thải độc mạnh nhất hay là còn cao hơn cả cái việc nhịn ăn chỉ uống nước thôi ấy, đó là nhịn khô. Tuy nhiên là cái nhịn khô này thì chúng ta cũng sẽ phải từ từ làm quen với nó và cũng không làm cho cơ thể mình quá là bị cạn kiệt. Và đặc biệt là đối với những người mà có những cái tình trạng sức khỏe khá là phức tạp, diễn biến phức tạp, thì chúng ta cũng cần phải lưu ý để chúng ta có thể là tiến hành nó dần dần thôi, chứ không quá là sốc. Thì một lát nữa chúng ta sẽ đi vào một cái chủ đề mà có lẽ là có rất là nhiều người đang phân vân và hoang mang khi mà liên quan đến cái việc mà bạn ấy vừa nói, rằng là cũng phải tùy thuộc vào sức khỏe. Nếu như mà chúng ta ở một cái giai đoạn sức khỏe nó rất là nghiêm trọng thì chúng ta sẽ phải để ý. Lát nữa chúng ta sẽ nói đến cái vấn đề này, cho mà nó liên quan đến một cái bài báo mà dạo này đang rất là rầm rộ trong cái cộng đồng detox này. Okay. So the difference is, when you're first starting out, and you've been on a standard diet for so long, you're extremely dehydrated, you're very congested and acidic. So the thing is with extreme fasting, like water fasting and dry fasting, it is very pulling on the lymphatic system and demanding of the eliminative organs, especially the kidneys, actually. So if you're very new to this and you just jump to that extreme, it can be very taxing and very stressful on the kidneys and the lymph system. So I think the first thing that you would want to do is juice fast first, to really start hydrating and starting to break up some of that accumulated lymphatic congestion. Thì vừa rồi Greg có giải thích ấy, đấy là thông thường chúng ta đã ăn rất là nhiều năm với cái chế độ ăn hiện đại này, tức là ăn rất là nhiều cơm thịt, rồi những cái đồ mà gây tắc nghẽn và rất là dư axit trong người, và cơ thể chúng ta rất là khô. Và vì thế khi mà bắt đầu thải độc thì nếu như chúng ta mà bắt đầu ngay với cái nhịn ăn chỉ uống nước tinh khiết này, hoặc là nhịn khô, tức là không ăn uống tiêu thụ bất cứ một cái đồ ăn thức uống nào, thì có thể là nó sẽ hơi bị quá mạnh cho cơ thể, vì là cái hình thức thải độc cao nhất này, nhịn khô hay là nhịn chỉ uống nước lọc tinh khiết thì nó sẽ kéo và đẩy những cái chất thải, những cái độc tố, những cái axit dư rất là mạnh và nhanh, và cái cơ thể của chúng ta đang bị khô sẵn, và những cái bộ phận cơ quan trong người chúng ta đang không có quen với cái chế độ làm việc đó, quá tải, thì nó có thể gây ra những cái áp lực và những cái sự quá tải cho các cái cơ quan bài tiết này. Và vì vậy thì bạn ấy khuyên rằng là khi mà chúng ta bắt đầu cái chặng đường thải độc của mình thì chúng ta có thể nên bắt đầu với việc là nhịn ăn uống nước ép trái cây, nó sẽ nhẹ nhàng hơn và nó giúp cấp nước, bù nước cho cơ thể đã, bởi vì chúng ta đều đang rất là khô, đang bị táo bón nhiều này, hay là dư axit rất là nhiều, chúng ta cần phải trung hòa bớt đi và thải bớt ra đã. Thì thải độc bắt đầu bằng nước ép trái cây là một cái phương pháp rất là tốt và chúng ta nên thử. Okay. So when I first started and I tried to experiment into dry fasting, I started with a 24-hour dry fast, and then coming into more like a 36-hour or 48-hour, and then eventually I did the 5.5-day dry fast. I've even heard of some people doing 12 days dry fasting. It's possible, but I don't really recommend it. I would definitely say if you wanted to do a longer dry fast for better detoxification, because it will have strong detoxification effects, but at around 48 hours or a little bit over that, I would recommend hydrating a little bit again and then going back into dry fasting, because if you get too dry, your kidney is ready to filter, ready to eliminate, but it doesn't have enough water to eliminate that. After a while, you just stop urinating. So I would recommend doing that. Thì khi mà Greg bắt đầu thử nghiệm cái phương pháp nhịn khô thì bạn ấy bắt đầu với 24 giờ trước này, sau đó lần thứ hai thì bắt đầu với 48 giờ, và sau đó thì tăng dần lên, và cái lần dài nhất thì bạn ấy làm là 5 ngày rưỡi thì phải, 5 ngày rưỡi. Thì trong cái thời gian mà nhịn khô này thì cơ thể đẩy được rất nhiều và rất nhanh những cái độc tố và những cái tắc nghẽn ra ngoài. Tuy rằng cũng có rất là nhiều người thậm chí làm dài hơn thế, làm 7 ngày, thậm chí làm đến 12 ngày nhịn khô, tức là hoàn toàn không tiếp xúc với thậm chí là cả nước, tức là không tắm, không động chạm vào gì nước cả, người chỉ là khô thôi. Thế nhưng mà với cái kinh nghiệm và những cái nghiên cứu của Greg thì Greg có chia sẻ rằng là thực ra thì sau 48 giờ nhịn khô,
cơ thể chúng ta nó quá khô và chúng không có một cái dung dịch lỏng nào để mà đẩy những cái chất thải đi ra ngoài qua những cái cơ quan như là thận hay là ruột, đặc biệt là thận. Khi mà nó khô quá thì cơ thể không thải được thời gian này. Nếu như mà người chúng ta mà có đủ nước trong một thời gian dài thì có thể chúng ta sẽ thực hiện được lâu hơn. Nhưng mà khi chúng ta còn đang mới bắt đầu, còn đang ăn một cái chế độ ăn nó có rất là nhiều axit từ lâu rồi thì sau 48 giờ này gần như chúng ta không có thải được ra. Cho nên là chúng ta có thể thử nhịn khô, nhưng chúng ta chỉ nên làm khoảng độ 48 giờ và sau đó nên uống chất lỏng vào người để nó còn có cái gì đó, có cái chất lỏng để mà thải được ra, đưa những cái thứ chất thải, bạch huyết và nhiều thứ khác ra ngoài qua đường thận, qua các cái cơ quan bài tiết khác nữa. And I would definitely stress, you need to develop a better understanding of your body and know your limits. So don't get attached to numbers. If you think, oh, I heard people did a 40-day water fast and they had great results, so I'm going to do that no matter what. Don't attach to that 40 days. If you start feeling, read up and know what to expect on a water fast. And when you start to feel those signs that they say that the body's had enough, stop. Don't try to push yourself and reach some crazy number just because other people have. So for me personally, I wanted to do the 40-day water fast, but my body was giving me signs at day 23 that it had had enough. So it was time to stop. Thì chúng ta cũng không nên là khi mà chúng ta đọc, chúng ta nghe những cái thông tin từ những người khác nói mà chúng ta cố để đạt được một cái con số nhất định nào đó. Ví dụ như là có những người nói rằng chỉ uống nước thôi trong vòng 40 ngày, thậm chí 60 ngày, hay là nhịn khô tận 7 ngày hay 10 ngày, vân vân. Thì chúng ta không nên bị ảnh hưởng và bị bám lấy, cố gắng đạt được những cái con số mà mình nghĩ rằng như thế mới là tốt, mới là giỏi. Tại vì thực ra thì chúng ta phải lắng nghe cơ thể mình, chứ không phải là cơ thể nào cũng như nhau. Có những người làm cái nhịn ướt chỉ uống nước thôi được 40 ngày, nhưng có những người thì không thể làm được như vậy, có thể là sẽ hoàn toàn kiệt quệ và thậm chí có thể gây ra những cái hại cho cơ thể. Và ví dụ như là đợt mà Greg làm cái nhịn ăn chỉ uống nước tinh khiết thì bạn ấy định là làm 40 ngày, bởi vì là trong sách báo rồi là những cái người mà ghi lại những cái hành trình thải độc đó, người ta nói là 40 ngày, nhưng đến ngày thứ 23 thôi thì cái cơ thể của bạn ấy bắt đầu có những cái dấu hiệu cho thấy rằng những cái nguồn tích trữ năng lượng hay là gì đó thì đã cạn kiệt chẳng hạn, và thấy những cái dấu hiệu là cơ thể thực sự đang cần phải nạp lại những cái khoáng chất và những cái năng lượng, chứ thay vì là cứ tiếp tục thải và cuối cùng là không còn gì cả. Thì chúng ta cần phải hết sức là tỉnh táo, lắng nghe cơ thể mình, thay vì là cứ cố gắng để đạt được một cái thành quả, một cái con số để chúng ta tự hào về nó hay là để mặt bằng ai đó. Thì cái đấy là cái mà chúng ta cần phải hết sức lưu ý và tỉnh táo. Okay. Just before we go on to the next one, there's a few comments in the chat there. Is there anything that people wanted to add or related to that topic? Vừa rồi thì mình có để ý thấy là có một số người đang có comment ở trên livestream, đó là em có nên thải sỏi gan, sỏi mật không, và liệu điều đó có tốt không? Hay là một câu hỏi khác, đó là anh ơi, đường fructose có đi trực tiếp vào tế bào không? Như là đường glucose thì phải có insulin, phải không anh? Vậy đường fructose tốt hơn glucose phải không? Và đây là một câu hỏi rất hay mà mình thấy là cũng đã gặp phải nhiều lần. So there is a question. The first one is, should we do the liver and gallbladder stone flush? And the second question is, would fructose come directly into the cell? Fructose, yeah. And where is it? And I heard that glucose, or what is it in English? Glucose. Yep, glucose. Yeah. Needs insulin to carry it. So how about fructose? And is that better than glucose? Yeah. Excellent question. The fructose and glucose. Yes. From all that I've studied, what they say is that fructose is absorbed directly into the cells, which is why healers like Dr. Morse, for years, they've had a lot of success treating diabetics. One of the counselors that I first studied with that helped me in my detoxification, she was diabetic, and she had no problems with fruit sugars at all. But yes, if you go into the disaccharides or polysaccharides, which are the more complex sugars, and glucose as well, you do require insulin as a carrier,
from the pancreas. So yeah, fructose is definitely the much better option. Thì đúng là cái đường fructose từ trái cây ấy, thì nó hấp thụ vào tế bào trực tiếp và nó không cần phải có insulin để mang vận chuyển hay là phân bổ nó. Còn các loại đường phức hợp, đường glucose và lại có hai loại đường mà lúc nãy bạn nói đến thì đều cần có cái insulin này, và vì thế mà cái phương pháp chữa lành tự nhiên ấy, đối với những người tiểu đường vẫn có thể dùng được trái cây và nước ép trái cây để chữa bệnh. Và những cái trường hợp mà rất là thành công, và đặc biệt là cái người mà trước đây là người hướng dẫn cho bạn Greg này ở cái học viện chữa lành tự nhiên của tiến sĩ Moore ở bên Mỹ, thì là người đã phải chịu đựng rất là nhiều năm của bệnh tiểu đường, và cái người hướng dẫn đó thì với cái chế độ ăn uống bằng trái cây và nước ép trái cây thì đã khỏi bệnh. Và đấy là những cái ví dụ điển hình và ví dụ thực tế và trực tiếp mà bạn ấy đã gặp. Và rất là nhiều tài liệu mà bạn ấy nghiên cứu cũng đã chỉ ra rằng là cái đường fructose này là không cần phải có insulin, và vì thế nó không có ảnh hưởng đến cái vấn đề tiểu đường, mà thậm chí còn được dùng trong các cái phương pháp chữa lành tự nhiên để giúp cho những người tiểu đường phục hồi lại được. Okay. And I So the forgot other what was the question is other about question. okay. Yeah, the flushing of the stones from the liver and gallbladder. Yeah, the liver flush is good. I've done 2 liver flushes before when I was in Thailand doing a detox there, and yeah, they're effective. I definitely got out some stones in the process. The last drink is not fun, I'll tell you that. You know, you're basically drinking a cup of oil at the end of the fast, and it doesn't taste good. But it does have some good results. But I would just stress that it's essential to clean up the colon and get it moving somewhat first, because with a gallbladder liver flush for the stones get emptied into the colon. So if you're not moving properly, they're going to be stuck in there and kind of reabsorbing some of the waste. The colon is going to be reabsorbing some of that waste. Thì cái vấn đề liên quan đến thải sỏi gan này, sỏi mật này, thì cái này chúng ta nên làm, nhưng mà cũng không phải là ngay lập tức trước khi mà chúng ta đã gọi là khai thông được những cái đường đào thải hay bài tiết. Bạn ấy vừa nói đến đấy là cách đây hình như là 4 năm bạn ấy ở bên Thái Lan, và bạn ấy có làm cái chương trình flush, cái thải cái sỏi ở gan và mật, thì bạn ấy làm 2 lần, 2 chương trình và cũng đã thải được những cái sỏi từ gan ra. Và cái chương trình này ấy, thì chúng ta có thể tự làm, tự tìm hiểu. Tuy nhiên ấy, đó là bạn ấy có khuyên rằng chúng ta không nên làm nếu như đường ruột của chúng ta chưa sạch, đường đại tràng của chúng ta chưa sạch, bởi vì những cái chất thải, những cái độc tố này nó vẫn còn đang tắc nghẽn ở đó. Và khi mà chúng ta đào thải cái sỏi hay là sỏi bùn hay là những cái độc tố từ gan và mật ra, nó sẽ nằm ở trong ruột, nó bị tích ở trong đấy hoặc bị tắc ở trong đấy, và như vậy cơ thể chúng ta lại hấp thụ lại chính những cái đó, và như vậy thì nó không những là không đi được ra ngoài mà nó lại hấp thụ lại, thì nó cũng không có cái tác dụng gì ở đây cả, và thậm chí là còn gây ra những cái độc hại liên quan đến đường ruột đó. Thì chúng ta cũng lưu ý cái phần này, chúng ta lựa chọn cái thời điểm mà khi mà chúng ta đã thải độc đại tràng rất là tốt rồi và nó vận hành trơn tru rồi, để mà cái sỏi nó thải ra nó phải đi ra ngoài được. Okay. So you want to carry on with some of the comments, or should we go into the main questions that you already prepared today? Yeah, so we can go into the big topic, I guess, now. Okay. Because we're already about halfway through, and so we'll just tackle that one. Okay. So just to check, can you ask everyone if they're familiar with this story? Okay. Thế thì bạn Greg hôm nay có ý định là sẽ chia sẻ với các bạn một chút về cái vấn đề mà liên quan đến một cái bài báo gần đây á, có khá là nhiều người hoang mang và cũng đặt câu hỏi dành cho Greg. Và không biết là các bạn đang xem livestream hay là video này sau này á, thì các bạn có đọc qua cái bài báo này chưa ạ? Nếu có rồi các bạn có thể comment cho mình biết không ạ? Cái bài báo này nói về người phụ nữ ở Sài Gòn tử vong sau 10 ngày detox chỉ ăn trái cây và uống nước. Và bài báo gốc này có vẻ như là được đăng trên báo Phụ nữ Việt Nam.vn ạ. Thì không biết là các bạn đã đọc chưa ạ? Chưa. Vâng. Thực ra chưa đọc thì cũng tốt,
thôi mình đỡ bị hoang mang lo lắng. Thế còn nếu mà ai đã đọc rồi mà còn đang hoang mang phân vân, bởi vì thực ra Greg cũng nhận được khá là nhiều thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe cái sự chia sẻ từ Greg, cái góc nhìn của bạn ấy về cái vấn đề này, hay cụ thể là về cái bài báo này như thế nào, để chúng ta cũng có một cái góc nhìn nó đầy đủ hơn, bao quát hơn, và có một cái sự bình tâm nào đó khi mà chúng ta lắng nghe từ một cái người cũng có kinh nghiệm và có chuyên môn. Yeah, can you share about what you feel about this article with people? Yeah, so the first thing I want to say, it should go without saying, but my heart goes out to the family of this woman who lost her. You know, I'm very sorry that, you know, it ended up being her time to leave, and I hope her family has found some solace. So I just wanted to say that before we get into it. Thì trước hết thì có lẽ là tất cả chúng ta, và đặc biệt là vừa rồi Greg cũng có nói đến, đó là chúng ta cũng hãy đầu tiên dành cho cái người đã khuất và gia đình của họ một cái sự kính trọng và biết ơn và tôn trọng, thay vì là chúng ta chỉ tập trung vào mổ xẻ những cái vấn đề này mà quên đi những cái nỗi đau mà gia đình họ đang phải trải qua. Thì cũng đầu tiên chúng ta hãy dành một giây phút để chúng ta cũng gọi là dành cái tâm nguyện rằng là gia đình họ được bình an và cũng trải qua những cái nỗi đau mất mát này một cách nhẹ nhàng. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào cái chủ đề ạ. Yes. Okay. Okay, so starting with the article, first I wanted to say, upon reading it, I had to get it translated for myself to read, but I have to say that I was very disappointed that this is kind of what passes for journalism right now. It was very disappointing and kind of illogical. Even the structure and the flow of the article, there were some parts that didn't connect well and didn't make sense. Thì về cái bài báo này một cách cụ thể thì cá nhân bạn Greg và cả mình cũng đọc rồi, mình đều thấy là hơi bị thất vọng về cái logic mà họ viết ở trong cái bài báo này. Một cái bài báo nó không thực sự có logic và không có căn cứ cho lắm. Thì ví dụ như trong cái luận điểm đầu tiên họ nói là người phụ nữ này chỉ có ăn hoa quả và uống nước trái cây 10 ngày, thế là bị mất. Và cái bác sĩ này có nói rằng là có rất nhiều người bị bệnh thận, và cô này thì là một cái trường hợp đặc biệt là mất sau khi mà quyết định là thải độc bằng cách ăn trái cây và uống nước. Thế xong đoạn dưới thì lại nói đến là có rất nhiều người đã nhập viện và mất do cái việc detox này, trong khi bài báo đoạn trước đang nói chỉ có một người, sau đó lại nói là rất nhiều người nhưng trong đó không có căn cứ. Đấy là cái thứ nhất về cái logic. Và cái thứ hai về cái logic đó là đoạn trên thì nói rằng là cái người này do là ăn trái cây nên là bị nhiều kali quá rồi là chết. Thế rồi đoạn dưới lại nói rằng là đồng thời ngoài ra còn có một người nữa cũng bị nhập viện và chết. Không phải, xin lỗi, người đấy không có chết mà là bị nhập viện và cũng bị gì đó ảnh hưởng rất là lớn về thận cái thứ. Mình cũng tưởng đang nói về cái chủ đề này, nhưng mà cái người đấy lại là bởi vì là do uống nước ít và do ăn quá nhiều thịt, vì là hè đi tụ tập với bạn bè nhiều, ăn nhiều thịt, uống nhiều rượu bia vân vân. Thế thực ra cái logic của bài này ở đâu vậy? Đang nói về một cái trường hợp là cái người phụ nữ này bị detox nên là bị mất vì cái detox, xong lại nói đến cái chuyện là cái cô này là bị vào nhập viện vì là uống nước ít với lại là bị ăn nhiều thịt với lại là rượu bia quá. Thì riêng về cái logic của cái bài này và cái cách diễn đạt hay những cái luận điểm của cái người viết bài này, thực sự mà nói từ góc độ của một người mà hay nghiên cứu chẳng hạn, hay đọc những cái tài liệu để mà tìm ra được những cái kiến thức, thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái bài này nó không có logic và nó không có luận điểm cụ thể. Đấy là cái thứ nhất. Yeah, okay, can you carry on? So my guess did you explain the illogical flow between telling about this woman's case and then the woman in summer? Between some of the paragraphs and the content, so I think the logic doesn't connect. I think basically what they were trying to cover themselves, like they're trying to condemn one way, saying, "Oh, this is terrible, this will kill you," but then they also don't know what the correct answer is. So they're okay with judging this one, but then they don't want to say what the correct one is. So they just say on the other end, "Oh, well, fast food is also not good, and you should hydrate." But they avoid saying, you know, what would have been the correct way to approach it. So I'm guessing that's kind of why what they were trying to do, maybe, with that.
Thì với một cái bài viết như thế này chúng ta đọc, chúng ta thấy rõ ràng là cái người viết không có một cái căn cứ và không có chuyên môn và không có cái logic trong đó. Vì thứ nhất là họ nói rằng là cái người này bị chết vì detox 10 ngày, sau đó người ta là nhưng mà cái người kia cũng bị vào viện vì là uống nước ít quá rồi ăn đồ ăn nhanh vân vân. Thì thực ra thì thứ nhất là khi chúng ta đọc chúng ta hay bị cuốn vào những cái từ ngữ mà nó nuôi dưỡng cái nỗi sợ của chúng ta và chúng ta quên mất xem là chúng ta đang đọc cái gì. Thì khi đọc một cái bài báo này chúng ta tìm thấy cái logic trong nó là không có. Và cái căn cứ và luận điểm của họ cũng rất là mơ hồ và nhảy vào những cái kết luận rất là vội vàng. Okay, can you carry on? So, just from my analysis of the article, first I wanted to highlight a few important things. So, thế còn nếu mà để nói về cái vấn đề cụ thể mà cái tiêu đề của bài báo này nói đến, đó là cái người này bị tử vong do detox 10 ngày và ăn nước trái cây, uống nước này. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói kỹ hơn một chút về cái vấn đề trực tiếp liên quan đến này, ngoài cái vấn đề logic là nó không có cái trọng điểm nào mà chúng ta vừa nói đến. Okay. First off, this was a very, very sick woman. It says so in the article. She had severe water retention in her lungs, edema. She had end-stage renal disease, which means chronic degenerative kidney failure level, right? So I'm guessing the doctors would have her on the medication and they would eventually just say, we're going to need to give you a transplant because your kidneys are failing. She also had lupus, which is a very serious autoimmune disease as well. So she was very sick. And on top of that, I'm guessing she was so sick that she was starting to get afraid and she wanted to try something, but she was so late in her process of starting that. And the other big mistake that she made was she just cut her medication without talking to her doctor. So there are certain medications that you cannot just cut. It can actually end up hurting you, that you need to titrate, slowly come off of. So again, they didn't say what kind of medication it was, but I wish they had. Thì trong cái bài báo này có một cái số cái điểm mấu chốt mà chúng ta có thể thấy, đó là một là cái người này là bị bệnh thận giai đoạn cuối và bị phù nước ở phổi và đang dùng rất là nhiều cái thuốc. Thế và những cái vấn đề mà bài báo có nêu đến đó là thứ nhất này, đó là giai đoạn cuối của thận rồi, suy thận rồi. Và cái khi mà bị suy thận thì nó thường có những cái triệu chứng bên lề, đó là tích nước ở phổi, rồi là lượng kali trong máu không đào thải ra được qua thận vì là thận suy. Và khi mà một người phụ thuộc rất là nhiều vào thuốc tây để mà gọi là duy trì cái sự sống cho đến giai đoạn cuối này, mà trong bài báo có viết rằng là chị cắt bỏ thuốc trong cái thời gian mà bắt đầu thử cái phương pháp detox và ăn thô và uống nước này. Thế thì cái việc mà ngay lập tức cắt đi cái thuốc mà cơ thể mình nó đang quen phụ thuộc vào, vì thực ra các cái cơ quan lúc này nó không có hoạt động tốt mà mình đang lệ thuộc vào một cái giúp nó vận hành, thì chúng ta cắt một cái thì nó có thể gây ra những cái vấn đề xáo trộn, hoặc là có những cái cơ quan nó không làm việc được khi không có thuốc đó. Và khi mà chúng ta bắt đầu cái con đường chữa lành tự nhiên thì bao giờ chúng ta cũng cần phải có cái sự thích nghi và dần dần cắt giảm dần cho đến lúc mà thực sự cơ thể nó phục hồi thì mới có thể cắt được, chứ còn ngay lập tức mà cắt đi mà thậm chí đang ở trong cái giai đoạn rất là cao trào hay là giai đoạn cuối này thì nó cũng rất là nguy hiểm. Và vì thế thì khi mà nhìn vào những cái gọi là cái gì nhỉ, những cái luận điểm này, những cái nguyên cớ này, thì chúng ta có thể thấy được khá là rõ về những cái nguyên nhân có thể dẫn đến tử vong. Mà chúng ta nhìn một cách khách quan thôi, chúng ta cũng đã thấy rằng là một cái người ở giai đoạn cuối thì dù có ăn cơm hay ăn thịt cũng có thể đến lúc người ta phải ra đi. Thế nên là cái bài báo này nó có vẻ như là đưa ra một cái kết luận nhưng lại không dựa trên những cái luận điểm thực tế, mà chỉ có nhìn vào cái 10 ngày cuối cùng người ta ăn cái gì và đổ cho cái việc 10 ngày cuối cùng đó, thay vì là nhìn vào cả một quãng thời gian người ta bị cái bệnh suy thận này từ 20 tuổi đến năm 42 tuổi, 22 năm trời dựa vào thuốc, và cái đến tận giai đoạn cuối rồi mới bắt đầu để tìm đến cái phương pháp chữa lành khác. Thì tại sao chúng lại đổ lỗi cho cái 10 ngày cuối cùng mà lại không có nhìn vào một cái giai đoạn rất là dài và những cái vấn đề liên quan khác, như là suy thận giai đoạn cuối, như là phổi tị nghẽn nước, rồi
máu đã không lọc được nhiều, rồi bất chợt lại bỏ thuốc nữa. Đấy, thì khi mà chúng ta đọc những cái thông tin này, chúng ta cũng cần phải có cái sự tỉnh táo để mà đọc một cách kỹ lưỡng, mà có những cái sự cân nhắc, thay vì là chỉ nhìn một cái tiêu đề và thế là cái nỗi sợ của chúng ta cứ cuốn vào nó, đi theo nó, tin vào nó ngay lập tức. Okay. So, you know, the conclusion that they gave, oh, she died from too much fruit. You know, this is not only ignorant, but it's kind of, it seems like fear mongering. So, again, like I said, with this woman, she had basically kidney failure. And the kidney plays a very essential role in the body. It's responsible for the filtration and elimination of lymphatic waste, metabolic waste. And it's also responsible for filtering out excesses of vitamins and minerals that we consume from the body to keep us healthy. So they said, oh, she died from potassium, too much potassium. But when someone is that sick with their kidneys, they could technically die from an overload of several minerals. I mean, if she had too much iron, it's toxic, that she's not able to eliminate through the kidneys. If she had too much magnesium or copper or selenium, you would have the same result. So the kidneys, it's basically the straw that broke the camel's back. Fruit did not kill her. What she had done up to that point had led to that level of decay and degeneration. Thì như chúng ta nhìn thấy cái vấn đề mà bài báo chỉ ra, đó là chị này bị suy thận giai đoạn cuối, và khi mà thận không có hoạt động tốt, tức là nó không lọc được máu, nó là cái cơ quan lọc, đào thải chất thải bạch huyết và lọc máu, thì khi mà không lọc được, có nghĩa là trong máu của chúng ta đã quá dư thừa nhiều cái chất độc tố này, rồi nhiều cái chất mà chúng kể cả là khoáng chất, kể cả những chất rất cần thiết cho cơ thể, nhưng nó không lọc được, không thải được, thì nó cứ bị ứ đọng ở trong đó, và trở nên khi mà nó quá nhiều thì chúng ta bị ngộ độc. Thì không kể là kali hay là gì cả, tại vì người ta nói là vì là kali quá nhiều trong fruit nên là trong trái cây nên là bị ngộ độc kali. Thế nhưng mà kể cả là sắt khi mà có quá nhiều, hoặc là khi magie hay là kẽm hay là đồng hay là gì trong máu, khi mà một khi thận đã không lọc được, không thải được, thì tất cả những cái này nó sẽ dần bị ứ lên và nó không có thải được ra ngoài, và thành ra là bất cứ một cái chất gì dù là cơ thể cần, nhưng khi nó quá nhiều nó cũng trở thành độc, và có thể cơ thể bị ngộ độc, và khi mà thận không hoạt động thì không có thải được ra ngoài. Okay. So, you know, I hope people understand that, and that I wish they had elaborated on exactly what she was doing for this potassium overload. I would like to know what kind of fast this was. But definitely the moral of the story, I would say, is for many people, don't wait until you're knocking on death's door to start trying to change to healthier habits. That's the unfortunate part, is a lot of people, even they would rather die than give up their eating habits. They would rather die than stop eating pizza and hamburgers and all these foods that lead us to disease and decay in the body. So I hope that serves as an inspiration to people to take better care of themselves and to be more serious about their health. Thì thực ra thì trong cái bài báo này chúng ta cũng không biết được hết những cái thông tin. Ví dụ như là trong cái thời gian mà người ta nói rằng là chị đang detox rồi thải độc với chỉ là ăn trái cây thôi này và uống nước thôi, nhưng chúng ta không có đủ những cái thông tin rằng chính thức là chị ăn những gì, và có đang tiếp tục ăn hay không, hay là kết thúc rồi vào ăn cái khác, hay là tức là có rất nhiều cái thông tin mà chúng ta không biết, nên chúng ta cũng không thể nói được quá là chi tiết và kỹ lưỡng về cái trường hợp của chị này một cách cụ thể. Và thực ra thì chúng mình nghĩ rằng là cái trường hợp như thế này cũng là một cái bài học, một cái lời nhắn nhủ tới rất là nhiều người, đó là chúng ta đừng chờ đến cái giai đoạn cuối của một cái hành trình rồi mới tìm cách để thay đổi lối sống, thay đổi cái thói quen của mình để cho nó hài hòa hơn hay là lành mạnh hơn. Vì đôi khi mà đến cái giai đoạn cuối rồi chúng ta quá là gọi là gì nhỉ? Chúng ta không còn những cái niềm hy vọng, những cái phương pháp nào đó nữa, nên chúng ta mới bắt đầu đi tìm kiếm một cách để mà thay đổi. Khi mà những cái phương pháp mà chúng ta đã theo, như chị ví dụ như là 22 năm trời theo thuốc Tây, theo bác sĩ mà nó vẫn không có cái hồi kết như mong muốn, thì mới bắt đầu đi tìm đến những cái phương pháp mới. Thì chúng ta thực ra không cần phải chờ đợi đến cái lúc như thế này. Và cái bài học ở đây, chúng ta có thể lựa chọn, một là để nuôi dưỡng cái nỗi sợ của chúng ta, và hai là một cái bài học để chúng ta cảnh tỉnh rằng là đừng chờ đến lúc mà quá muộn rồi,
hay là đến cái giai đoạn cuối rồi chúng ta mới bắt đầu đi tìm cái cách để thay đổi, và lại thay đổi một cách đột ngột quá. Thì chúng ta sẽ không nói đến cái chuyện ở đây nữa là thực tế là nó đúng hay sai ở chỗ nào, và cái phương pháp này nó có thực sự đã làm họ trị như vậy hay không, hay nó là cái căn bệnh nền đã gây ra cái kết quả này. Thế nhưng mà chúng ta hãy lựa chọn một cái bài học cho riêng mình. Đấy là chúng ta hãy từ bây giờ, khi đang còn có cơ hội, thì chúng ta hãy lựa chọn một cái phương pháp, một cái cách sống, một cái lối sống sao cho lành mạnh hơn, khỏe mạnh hơn, bình an hơn, và sao cho mình cảm thấy có nhiều năng lượng, nhiều sức sống, và không gây ra những cái đau mỏi, nhức nhối trong người, và dần dần tích tụ những cái độc tố hay là những cái căn bệnh mà sau này chúng ta mới phải bắt đầu tìm cách để cứu chữa. So I've attached some links for people in the chat. These are also journalist stories, reports from TV news, and also written reports of people that have completely reversed serious health conditions. So Graves' disease, and there was another gentleman there who is a quadriplegic. He had a series of ailments, and the doctors could do nothing for him. He worked actually with Dr. Robert Morse back in the late 1990s. And he was able to heal a number of things that his doctors off the record said were nothing short of a miracle, but they wouldn't say that on the record. So I'd love for people to kind of check these stories out for themselves. Thì khi mà gặp những cái thông tin ở trên các cái mạng thông tin đại chúng thì thường chúng ta bị nuôi dưỡng cái nỗi sợ và cái sự hoang mang. Và tất nhiên cũng sẽ có những cái người mà không vượt qua được cái nỗi sợ và sự hoang mang của mình và sẽ lựa chọn cái cách an toàn. An toàn có nghĩa là những gì mình biết trước đây, và cái đó cũng không có gì là sai cả. Thì chúng ta lựa chọn gì là hợp lý nhất cho mình vào từng cái thời điểm trong cuộc đời. Thì tuy nhiên là khi mà chúng ta bắt đầu có những cái sự hoang mang và bắt đầu cảm thấy những cái gì quen thuộc nó không thực sự thật, không thực sự phù hợp, thì chúng ta cũng nên có cái sự tìm hiểu những cái nguồn thông tin khác nhau để có thể có một cái góc nhìn tổng thể và cân bằng để đưa ra được những quyết định cho cá nhân mình. Thế thì Greg có đưa vào comment những cái đường link để cho chúng ta có thể tham khảo thêm về những cái trường hợp với những cái bệnh nan y vô cùng nguy kịch, và thậm chí đến cả những cái giai đoạn cuối, và những cái phương pháp tự nhiên mà người ta đã chữa lành được cho chính họ với những cái sự dẫn dắt của những cái vị thầy chữa lành hàng đầu thế giới. Và chúng ta khi đọc những cái thông tin này, chúng ta cũng có thể là có thêm những cái góc nhìn này, và cũng có thêm một chút những cái sự tin tưởng. Và tất nhiên chúng ta cũng không thể nói được là cái gì là đúng nhất, chuẩn nhất cho tất cả mọi người vào tất cả mọi thời điểm. Nhưng mỗi người đều có cái trách nhiệm, đó là chúng ta cần phải lựa chọn cho mình cái gì phù hợp với chính mình vào thời điểm hiện tại, và cũng phải sáng suốt và tỉnh táo để nhìn mọi vấn đề một cách rộng mở và từ nhiều góc độ, thay vì chúng ta bám víu lấy những cái từ ngữ, những cái câu chuyện mà nó chỉ để nuôi dưỡng cái nỗi sợ của chúng ta, và chúng ta không nhìn nhận vấn đề một cách toàn diện và đầy đủ hơn. Thì mong rằng là những cái thông tin này có thể giúp cho các bạn có một chút nào đó cân bằng lại trong mình, và có những cái lựa chọn tỉnh táo cho chính bản thân mình trong cái thời điểm mà các bạn cảm thấy phù hợp. Okay, so I just one a little bit. one elaboration I wanted to use on one of the ones that you can see. It's a news report. I can't remember. It was something like a local Channel 4 news team. They did a whole video segment on this quadriplegic gentleman who couldn't move from the throat down. And years before, he had suffered serious fractures that left his legs uneven. So one leg was 2 inches longer than the other. And after months of an intensive detox protocol with Dr. Morse's program, the grape juices and the herbs, one night, overnight, the legs corrected themselves and they were even again. And they have x-rays to prove that in the video. And it was miraculous. The doctors couldn't explain it. And, oh, go ahead. And then I just wanted to ask them, why do you think that is? Why do we have these hundreds of cases of people healing themselves, but this is not more in the mainstream news? I wanted to ask them, why do they think that is? Okay. Thì vừa rồi Greg có mô tả lại một ví dụ của một cái trường hợp mà sau rất nhiều tháng mà họ ấy đi theo một cái
lộ trình, một cái phác đồ điều trị bằng chỉ có thảo dược và ăn vô tự nhiên. Và tất nhiên là cũng có một cái bài bản từng giai đoạn, từng bước một được hướng dẫn bởi tiến sĩ Morse ở bên viện chuyên điều trị về những cái bệnh hiểm nghèo này bằng phương pháp chữa lành tự nhiên. Thì sau một vài tháng, tức là ông này có cái bệnh đó là nguyên cái đường tiêu hóa từ cổ họng trở xuống không còn hoạt động nữa, và cái xương chân của ông ấy là bị lệch 4 phân khoảng độ 2 inch. Thì sau một cái thời gian thải độc và chữa lành với những cái công thức hoàn toàn tự nhiên này, thì cái cơ thể của ông ấy điều chỉnh trở lại, và cái xương và cái độ lệch của cơ thể nó điều chỉnh trở lại và bắt đầu hoạt động được các cái tuyến tiêu hóa bài tiết này. Và những cái trường hợp như thế này nó rất là nhiều, và không phải là chỉ là nói miệng thôi, mà là có những cái tài liệu ghi nhận lại, những cái ảnh chụp ray các thứ từ trước khi điều trị cho đến sau khi đã chữa lành được. Thì chúng ta có thể tìm hiểu rất là nhiều, có rất là nhiều cái trường hợp như vậy mà chúng ta nên tự mình tự vấn mình, đặt một cái câu hỏi, đó là tại sao những cái trường hợp mà tự chữa lành bằng những cái công thức thảo dược, bằng những cái chế độ ăn rất là đơn giản mà báo chí rồi là các cái ngành y học cái thứ không có nói đến. Chúng ta hãy đặt câu hỏi tại sao, và tự ngẫm nghĩ xem vì sao có những cái trường hợp mà họ chữa lành thành công mà chúng ta chỉ thấy trên những cái group kín, mà chúng ta lại không thấy trên những cái phương tiện thông tin đại chúng. So I'd be curious if they have any comments they'd like to make regarding that. I would love to hear what they have to think about that, because one thing that I want to stress after reading this article is people need to develop their critical thinking skills more. You know, too often we fall prey to this fear mongering, and you know, I encourage people to, you know, don't just dismiss this, do the research, look behind it, and do the research on the other side, and then make your own decision as to what you believe. But to help you with the other side, I've just added another link for grapegate.com. There you'll see so many testimonials from people that have healed themselves of varying conditions. Thì các bạn có thể là suy nghĩ về cái câu hỏi lúc nãy bạn đặt ra, đó là vì sao chúng ta không thấy những cái thông tin này ở trên các phương tiện thông tin đại chúng. Thế và bạn ấy cũng khuyên rằng là mỗi chúng ta hãy cần phải luôn luôn có một cái phản xạ, đó là khi nhận bất cứ một cái thông tin gì, chúng ta hãy tìm hiểu nó, tìm hiểu cả những mặt đối lập của nó và những cái phương pháp khác đi với nó, để sau đó chúng ta sẽ tự mình đưa ra được một cái lựa chọn, cái nào phù hợp nhất và cái nào thực sự cảm thấy nó gọi là gì nhỉ, cùng chung cái cảm nhận, cùng chung cái tiếng nói trong sâu thẳm của lòng mình. Và mình nhìn vào những cái ví dụ thực tế điển hình để chúng ta thấy được những cái góc cạnh mà đôi khi nó không được bộc lộ ra ở các cái phương tiện thông tin đại chúng. Thì bạn ấy vừa mới gửi thêm một cái đường link, đó là grapegate.com này. Tất cả rất nhiều những cái chia sẻ của những cái trường hợp thực tế mà họ chữa lành được với những cái phương pháp tự nhiên để chúng ta tham khảo thôi. Thế còn cái chuyện là các bạn cảm thấy hoang mang, nghi ngờ hay như nào, đấy là cái cảm nhận cá nhân mà chúng ta cứ nên nhìn nhận từ nhiều góc độ và từ đó mà đưa ra được quyết định cho cá nhân mình. Okay. Maybe we can wrap up. The herbal protocols are a very big part of the healing as well. The herbs are essential, not just the fruit juices. Tuy nhiên cũng có một cái điểm mà bạn ấy cũng vừa nói đến, đấy là khi mà trong một cái chặng đường chữa lành tự nhiên ấy, thì nó không chỉ là cái chuyện là ăn trái cây hay là uống nước ép, mà nó còn có cần phải có một cái lộ trình và một cái phác đồ dùng thảo dược nữa thì mới có thể trợ giúp được cho những cái tuyến, những cái cơ quan mà nó đã bị suy yếu hoặc là đang không hoạt động nữa. Okay. So no one had any opinions. I didn't see any comments putting up, but hiện giờ chúng ta cũng không that isn't made more mainstream, available in the mainstream media. Có lẽ là những cái điều bạn ấy vừa chia sẻ và những cái câu hỏi đó để lại cho chúng ta khá là nhiều suy nghĩ trong lòng, phải không ạ? Thì bởi vì vừa nãy bạn nói là có ai mà có câu trả lời cho câu hỏi của bạn ấy có thể comment được không, thì mình không có nhìn thấy comment nào cả, thì mình nghĩ rằng là có lẽ chúng ta đều đang có những cái suy nghĩ riêng cho chính mình, cũng không có vấn đề gì cả. Yeah, so I'm thinking probably everyone is really thinking hard about that, and everyone has their own feelings and decision that they should make for themselves. So that's okay. Of course.
Of course. And that's, whatever you feel is true for you, do that. I don't try to push my beliefs on someone. My beliefs were formed from doing a lot of research and seeing the results in a lot of people and seeing results in myself. I strongly believe this way, but I would never push those beliefs on someone else and discourage their own healing therapy. Your journey is your own. Thì để khép lại cái chủ đề về cái bài báo này thì bạn Greg cũng nói rằng là mỗi người chúng ta sẽ có những cái suy nghĩ, cảm nhận và lựa chọn riêng. Thế còn về cá nhân bạn ấy thì bạn ấy để mà đưa ra một cái lựa chọn cho chính mình thì bạn ấy dựa trên những cái tìm hiểu, nghiên cứu sâu và nhìn thấy những kết quả ở những người xung quanh và đặc biệt là nhìn thấy những cái kết quả ở bản thân mình. Thì đây là những cái cách thức hay là những cái công cụ để mà chúng ta sử dụng để mà giúp cho mình có những cái cảm nhận nó chân thật hơn và lựa chọn được những gì nó phù hợp nhất với chính mình. Và bây giờ chúng ta có thể chuyển qua câu hỏi tiếp theo của một bạn tên là Lý Phạm Thị. So you can kind of summarize this question. Can you understand the question or do you need me to No, I don't translate it? recall what this one was. Thì về cơ bản câu hỏi này là liên quan đến việc đó là các phương pháp để khơi thông và phục hồi các hệ bài tiết, đúng không ạ? Bằng thực phẩm tự nhiên hoặc kết hợp với ý bạn là vận động. Yeah, so basically she's asking about the methods for clearing the obstruction in the elimination organs, and for each of the elimination organs, and with a natural and not chemical method. Yes. Yeah, so I wanted to thank her for the question, and she's actually with us tonight on the live stream. I don't know if she's still here, but she was at the beginning. So thank you for the question. And basically, there is an herb for any condition. And there are herbs that are excellent for different organs and different endocrine glands. So herbal formulas are very important to a strong detox in the body. So you definitely want to tackle the colon. You have to get the colon moving. It's the central part of the body. Even in iridology, after the pupil, the colon is in the middle, and everything comes out from the colon. So you definitely want to clean the colon. You have to open up the kidneys. You can target the lungs, which is another eliminative organ, and the skin as well. So there are a lot of different herbalists that offer these different formulas, like bowel formula, kidney formula, lung formula, skin formula. Thì các cái cơ quan bài tiết của cơ thể thì chúng ta có thể lưu ý là có một số cái cơ quan chính và đặc biệt là quan trọng nhất, đó là cái vùng đại tràng, là cái cơ quan đào thải chính của cơ thể. Và khi mà đọc cái vân mắt này, cái vùng ruột hay đại tràng nó cũng chính là cái vùng trung tâm, vùng bao quanh cái vùng trung tâm của mắt này. Thế và ngoài ra thì còn có cái quan trọng thứ hai, đó là thận, và tiếp theo thì còn có phổi và da. Đó thì để mà khơi thông những cái tắc nghẽn của những cái cơ quan bài tiết này thì như Greg có nói, đó là mỗi loại này chúng đều có những cái loại thảo dược phù hợp giúp cho làm sạch, giúp cho thải độc, giúp cho gọi là khai thông tắc nghẽn như là bạn nói đó. Thì trong một cái lộ trình để mà thải độc và giúp cho cơ thể vận hành tốt thì chúng ta có thể đồng thời tác động đến tất cả những cái cơ quan đào thải này cùng một lúc bằng nhiều loại thảo dược cộng hưởng với nhau, hoặc là chúng ta có thể làm theo từng giai đoạn dần dần. Okay. The other essential part to the detox is using fruits, because the fruits are the most astringent foods. So they're very pulling of the lymphatic system. So they'll help to relieve some of that lymphatic congestion, loosen it up, and help to get the process moving to try and eliminate the lymphatic waste from the kidneys. Và ngoài ra, ngoài cái việc là dùng thảo dược để tác động vào những cái cơ quan bài tiết này, thì như các bạn cũng đã biết, đó là khi chúng ta mà chuyển sang chế độ ăn rất là nhiều trái cây, thì trái cây là nó có cái khả năng kéo những cái
axit dư kéo những cái tắc nghẽn và những cái chất thải bạch huyết ra. Nên là cái chế độ ăn nhiều trái cây này nó có cái tác dụng rất là lớn trong việc làm sạch cơ thể, kéo những cái độc tố và kéo những cái tắc nghẽn ra ngoài. And the strongest Okay. of those would be grapes and lemons. Okay. Thì về trái cây ấy, thì có nho và chanh là hai cái loại trái cây có đặc tính là kéo và khai thông mạnh nhất. Okay. Okay, so what do we have next? Thì bây giờ câu hỏi tiếp theo của bạn Minh Lam ạ. Đó là các bạn có thể đọc trên màn hình, đó là câu hỏi thứ nhất này, và mình xin phép là dịch luôn cho Greg. Đó là so she's been eating raw food for about 6 months. And she doesn't do any enema. And recently she changed into monofruit. For example, sometimes is dragon fruit, or sometimes, or another day is watermelon. And she started to have like black stool and a lot of waste or something like that. So she's asking, is that good? Can you give some advice? Absolutely, yes, that is wonderful. So one of the main means that your body uses to eliminate waste and toxins and accumulated garbage in the body basically is through mucus. So if you notice when you catch a cold, your body's immune system, in order to eliminate things, will start producing mucus. Mucus can come out of your nose, it can come out of your ears, your mouth, other places too, which we won't talk about. But the darker mucus from the colon is probably in the what we call mucoid plaque. So that's the kind of hardened waste and mucoid plaque that is accumulated and developed over years of improper eating. And it's basically made up of mucus and toxins and waste, as well as proteins left over from a high protein diet. So when you start to eliminate things like that, that's a very good thing. Thì vừa rồi Greg có giải thích rằng là trong cơ thể của chúng ta ấy, thì có cái dịch nhầy là cái cơ chế mà cơ thể đẩy các cái chất thải, những cái độc tố, hay là khi mà chúng ta ví dụ bị cảm cúm, bị virus, chúng ta sẽ thấy là chúng ta có rất nhiều dịch nhầy chảy ra. Đây là những cái mà chúng giúp cho đưa những cái chất thải của cơ thể ra ngoài. Thì khi mà chúng ta bắt đầu ăn những cái chế độ ăn nhiều trái cây, và đặc biệt là một loại trái cây ấy, thì nó bắt đầu giúp cho cái cơ thể mình nó kéo những cái tắc nghẽn này và đẩy những cái độc tố ra ngoài. Và đặc biệt là ở cái vùng ruột của chúng ta thì qua nhiều năm nó tạo thành một cái như là một cái dây thừng ở trong đó, rất là chặt tắc nghẽn ở đó, và nó gọi là mucoid plaque. Thì khi mà chúng ta bắt đầu nhìn thấy những cái chất thải màu đen này ở trong phân thì có nghĩa là nó cũng bắt đầu được đẩy ra ngoài dần. Và như vậy đây là một cái dấu hiệu rất là tốt. Và những cái cặn này nó tích trữ ở trong cái ruột này nó rất là lâu rồi, và nó rất là cứng, thì không phải là nó sẽ ra được hết ngay, mà nó sẽ ra dần dần. Thì đây là một cái dấu hiệu tốt là bạn đang thải được những cái phần đó thông qua cái đại tràng của mình. Okay. And when you do a really strong colon detoxification program, say like just for example, Dr. Jensen's Ultimate Tissue Cleanse, I've had, not to be too graphic, but I've had ropes, like long ropes of mucoid plaque come out of me, and it's disgusting. But as one of my favorite teachers always used to say, better out than in. Thì khi mà các bạn có thể để mà thải độc đại tràng ấy, thì có thể là dùng cái dịch vụ thủy trị đại tràng, hoặc là có thể tự làm ở nhà cái chương trình gọi là Ultimate Tissue Cleansing của Dr. Jensen. Thì cái chương trình này nó mỗi lần làm là khoảng 7 ngày, thì cái chi tiết của nó cũng khá là phức tạp. Tuy nhiên là khi mà làm cái chương trình này thì sẽ đến một lúc mà chúng ta kéo được cái dây thừng nó ra ngoài, nó như một cái dây thừng luôn, kéo được ra ngoài. Nó có vẻ rất là ghê, nhưng mà luôn luôn chúng ta nhớ rằng là những cái này khi thải được ra ngoài tốt hơn là chúng ta còn để trong bụng. Cho nên là nếu như mà có thể thì chúng ta có thể tham khảo những cái phương pháp để làm sạch đại tràng này. So there is a question from Lý Phạm Thị. She was the one who asked about how to clear all this obstruction in the
elimination organs, and she's asking, can you specifically advise on the types of herbs or fruits that would help detoxing and restoring the functions of the kidney, bowels, lung, and skin? Okay, so I don't have a lot of the specific herbs memorized. I usually use formulas from famous detox clinics that I'm familiar with and that I know work. There are thousands of herbs. I mean, that's not my specialty. I'm a nutritional consultant. I do detox and I do iridology. That's what I focus on, and using herbal programs from established and well-known herbalists. I haven't personally ventured into a lot of the technicalities of herbalism, but I will tell you, for example, for the colon, a really good colon formula will be using herbs like Cascara sagrada, slippery elm, plantain, and gentian. These are 4 really good herbs that you would like in a bowel formula. Yeah, so one second, I just interpreted. Thì xin trả lời cái câu hỏi của bạn Lý Phạm Thị, đấy là những cái loại thảo dược cụ thể á, thì thực ra Greg vừa mới nói đấy là để mà nói là về thảo dược thì có hàng nghìn loại và có rất nhiều những cái loại thảo dược mà nó cùng có những cái tác động lên những cái bộ phận nhất định. Thế và thực ra mà nói thì bạn Greg này không phải là một người chuyên về thảo dược học, mà bạn ấy là nutritionist, tức là người chuyên về dinh dưỡng này, chuyên về detox này, chuyên về chữa lành tự nhiên này. Thì thảo dược là một công cụ trong số đó, và bạn ấy thường sẽ tìm kiếm và làm việc với những người cung cấp nguồn thảo dược, những cái công thức thảo dược tổng hợp tốt nhất. Chứ còn thực ra cá nhân bạn ấy không phải là người cung cấp hay là chuyên sâu về tất cả các loại thảo dược, và đặc biệt là ở Việt Nam thì nếu như chúng ta để ý thì sẽ thấy có rất là nhiều cái phân nhánh, đó là những người chuyên riêng về thảo dược, có những người thì chuyên về đó, ví dụ như bắt mạch rồi bốc thuốc các thứ, có những người thì chuyên về massage, có nghĩa là như vậy. Thì Greg là người chuyên về đọc vân mắt để chẩn đoán được những cái điểm yếu, những cái vấn đề mà chúng ta đang có trong cơ thể nó nằm ở đâu và cần phải giải quyết ở đâu, và chuyên về cái nutrition, tức là cái chế độ dinh dưỡng, và chuyên về các chương trình thải độc, tư vấn và coach về thải độc, và các cái chương trình gọi là gì nhỉ, chương trình nhịn ăn thải độc, fasting, và tạo ra gọi là gì nhỉ, đưa ra một cái phác đồ, các cái giai đoạn, các cái bước, các cái quá trình mà chúng ta cần phải làm đồng bộ để có thể xoay chuyển được những cái vấn đề sức khỏe và cải thiện sức khỏe và tái tạo lại sức khỏe. Thế còn về thảo dược ấy, thì tất nhiên bạn ấy cũng có những cái kiến thức cơ bản, như là ví dụ như là thải độc về đường ruột đại tràng ấy, thì có một số cái loại thảo dược mang tên ví dụ như Cascara. Can you repeat the I actually typed it in the chat for you. So it's Cascara sagrada, gentian. Cho bạn này. Ví dụ như là herbs tốt cho cái đường ruột nhé, thì có Cascara sagrada, rồi gentian root, rồi marshmallow, rồi plantain. Cái này bạn có thể search Google để ra cái tên Việt Nam. Thì đây là những cái loại mà ví dụ tốt cho đại tràng này. Nhưng mà lưu ý là phải tránh lô hội và senna. Đây là những thứ mà gây cho cái sự kiểu như là cái đường ruột của chúng ta bị nghiện, bị phụ thuộc vào chúng, và nó chỉ có tác dụng rất là ngắn hạn thôi, chứ nó không có tác dụng sau này lâu dài. Thế còn ví dụ như là thảo dược dành cho thận thì sẽ có juniper berry, uva ursi, rồi bồ công anh, vân vân. Thì thực ra để mà liệt kê các cái thảo dược này ấy, thì chúng ta có thể tự tìm hiểu được trên những cái trang về thảo dược, thì họ cũng viết ra rất là rõ chứ không phải là ít. Tuy nhiên là nó có rất là nhiều. Đây, hoặc ví dụ như cho da thì có những cái loại mà bạn ấy đang viết ra đây. Thì thường thì chúng ta có thể là tự tìm những cái loại thảo dược độc lập này, tìm những cái nguồn cung cấp hữu cơ và tự nhiên để chúng ta tự dùng, tự tạo thành một cái công thức để dùng. Hoặc chúng ta cũng có thể tìm đến những cái nguồn mà thực sự chất lượng để chúng ta sử dụng cái công thức mà họ đã tổng hợp cho mình, tức là họ đã lựa chọn và tổng hợp lại những cái loại thảo dược tốt nhất và tạo thành một cái nghiền thành bột chẳng hạn, và chúng ta có thể mua từ họ. Thì thường thì bạn Greg này thường là lựa chọn những cái công thức tổng hợp đó
từ những cái nhà thảo dược với cái nguồn gốc và cái chất lượng gọi là hàng đầu trên cái thế giới trong cái lĩnh vực chữa lành tự nhiên này. Thì cái này cũng là để cho các bạn tham khảo thôi. Ví dụ như thảo dược cho gan thì cũng có bồ công anh, rồi là cái hoa milk thistle này là mình không rõ tên tiếng Việt cho lắm. Vậy thực ra mình không ở Việt Nam 10 năm nay, cho nên là nhiều khi những cái từ chuyên môn hoặc là những cái từ mà mình ít dùng mình không có nhớ về tiếng Việt. Thì các bạn có thể hoàn toàn tìm những cái thảo dược này ở trên mạng, hoặc là có thể liên hệ với những cái người gọi là nhà thảo dược herbalist tại Việt Nam hoặc là trên thế giới, thì đều có rất là nhiều cái công thức này, và mình có thể tìm xem loại nào có ở địa phương mình hoặc là dễ trồng chẳng hạn, mình có thể tự làm, hoặc là có thể tìm kiếm ở những cái nguồn thảo dược mà uy tín trong cái giới chữa lành trên thế giới. Okay. And a lot of the herbs will be different here. You know, the herbs that I'm familiar with are primarily North American and European herbs. I'm not sure of how many of those grow naturally in Vietnam, but Vietnam will definitely have its own wonderful herbs. It's just I'm not familiar with Eastern herbs very much, other than a few Chinese herbs like heishu. But Thì thực ra những cái loại thảo dược mà bạn ấy nói đến ấy, thì cũng có thể không có hết ở Việt Nam, nhưng chúng ta có thể tìm những cái người mà chuyên về thảo dược Việt Nam để có thể hỏi những cái tương đương, ví dụ như là có cái loại thảo dược nào dành cho đường ruột hay là cho thận hay cho gan, thì thực ra thì những cái bài thuốc dân gian hoặc là những cái người chuyên về thảo dược Việt Nam này đều sẽ có thể cung cấp cho bạn những cái tên đó, để có thể là bạn có thể mua từ họ, hoặc có thể là tự trồng, tự tìm kiếm một cái nguồn uy tín nào đó, đúng không ạ? Đó, thì But you know, later on, I'd be happy to send her a list of some herbs. Just looking at some formulas from some famous sites that I know of, that I can screenshot the lists of different herbs for the kidneys and the colon and that. But so if she likes, I can do that for her. Ngoài ra thì còn có một cái cách nữa, đó là chúng ta có thể tìm những cái công thức mà ở những cái nguồn tốt nhất, và chúng ta xem cái danh sách thảo dược trong cái thành phần công thức của họ để chúng ta có thể làm theo, chúng ta có thể tự tìm, hoặc có thể là mua từ những cái nguồn uy tín đó cũng được. Yeah, so she say thanks for that. Có một cái câu hỏi, so probably just one more question, right? Yeah, and then we'll just quickly answer one of these, and then just to finish up, if anyone has anything additional they'd like to ask like a quick question, and I'd be happy to do that. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào một cái câu hỏi có lẽ sẽ là câu hỏi cuối cùng trong buổi tối hôm nay, đó là liên quan đến lượng calo nạp vào cơ thể. Thì có khá là nhiều bạn có băn khoăn về cái câu hỏi này, cho nên Greg có viết một cái câu trả lời ở trên group rồi, tuy nhiên là có lẽ là nhiều bạn vẫn rất là quan tâm, nên là chúng mình vẫn đưa vào cái buổi hôm nay. Đó là khi mà ăn trái cây hoặc là ăn thô thì cái lượng calo nạp vào cơ thể liệu có đủ hay không? Bởi vì là ai khi mới bắt đầu ăn thô, đặc biệt là ăn thô với tỷ lệ cao thì đều giảm rất là nhiều cân, và lo lắng cái chuyện đó là bị gầy còm và bị giảm rất là nhiều cân, và ai cũng gặp cũng chê là sao dạo này gầy thế. Đó, rồi nếu như mà ăn trái cây mà không ăn được nhiều một lúc, thì ăn ra nhiều bữa nhỏ, liệu nó có tạo nên cái gánh nặng cho hệ tiêu hóa hay không? Đó. Okay, so this question is about when people start raw diet, they usually lose a lot of weight and worry about being so thin and look so weak and things like that. So they're worrying about the calories in the fruits diet. Would it be enough, and how to not lose weight? So I hate to break it to you, but losing weight is kind of part of the initial process, because for most people with many years of eating an improper diet, they've accumulated so much waste and basically lowering the function of their organs and glands. So basically there's a digestion, absorption, utilization, and elimination problem in most people. So until you get that cleaned out and improve that, your absorption and utilization of what you're eating is very low. But as you start to clean out, your body gets much more efficient, and it's able to do much more with much less. So you will put that weight back on. But initially, yes, I mean, I got crazy skinny when I was first starting. Thì có một điều mà chúng ta cũng cần phải lưu ý để mà biết được, để mà gọi là chấp nhận trước này, đó là khi mà chúng ta bắt đầu chuyển sang một chế độ ăn lành mạnh, healthy,
hoặc là chế độ ăn rất là nhiều rau củ quả tươi, đặc biệt là trái cây tươi, thì gần như bất cứ ai trong giai đoạn đầu không có nghĩa là chỉ có 1 tuần, 2 tuần, một vài tháng, thậm chí 1-2 năm đầu là chúng ta giảm rất nhiều cân. Bởi vì thực ra thì là do cái hệ thống trong cơ thể mình vận hành chưa có tốt, đó là hệ hấp thụ chưa tốt, hệ tiêu hóa này, hấp thụ này, vận chuyển trao đổi chất này và bài tiết, tất cả những cái chức năng này nó đang không tốt sau rất là nhiều năm tắc nghẽn do những cái chế độ ăn không đúng. Cho nên là khi mà chúng ta thay đổi đồ ăn, chúng ta không có hấp thụ tốt và cũng không có đào thải, không có vận chuyển được những cái chất trong người, nên là những cái phần mỡ thừa, rồi là những cái gọi là cơ bắp nhưng mà xây dựng trên những cái cơ sở là những cái chất nó không thực sự là tốt cho cơ thể, và có những cái nó lẫn trong đó rất là nhiều độc tố, rất nhiều axit. Thì khi mà chúng ta bắt đầu thay đổi ăn sạch hơn, ăn những cái chế độ mà nó giúp cho cơ thể đào thải độc tố, thì nó sẽ đào thải cả những cái gì nó không sạch đó, nó bao gồm cả mỡ, cả cơ, cả vân vân. Thì những cái thứ này nó giống như là đập nhà đi xây lại vậy, xây trên một cái nền tảng với những cái viên gạch mới, sạch hơn, chắc hơn, vững chắc hơn cho về sau. Thế nên là chúng ta có một cái sự chuẩn bị tâm lý để chúng ta không quá là thất vọng về cái việc là chúng ta sẽ bị giảm cân. Nếu như chúng ta có một cái sự chuẩn bị tinh thần và biết rằng là mình đang xây dựng lại một cái cơ thể dựa trên những cái nền tảng mới, những cái nền tảng chắc chắn và tốt đẹp hơn, thì chúng ta cũng sẽ vững tâm hơn. Thế và đặc biệt đó là sau một thời gian khi mà chúng ta bắt đầu ăn uống sạch và sống một cái sinh hoạt lành mạnh rồi ấy, thì những cái hệ tiêu hóa, hấp thụ, phân bổ, đào thải này nó sẽ trở nên hiệu quả hơn. Và vì thế mà chúng ta bắt đầu sẽ lại tăng lại cân cho đến một cái mức cân gọi là gì nhỉ, tối ưu cho cơ thể mình. Tối ưu chưa chắc đã là cái cân mà chúng ta mong muốn, nhưng nó là cái cân nặng tối ưu cho cái sự vận hành của cơ thể và phù hợp với cái tình trạng sức khỏe trong cơ thể mình. Thế và đôi lúc thì khi mà chúng ta bắt đầu chuyển sang ăn thô, ăn trái cây, thì chúng ta thường không có ăn nhiều, không có ăn đủ lượng. Bởi vì chúng ta thường ăn rau, ăn hoa quả nó chỉ như là ăn chơi thôi, ăn vặt thôi. Nên là khi mà ăn đủ thay cho cả một bữa cơm, bữa thịt, một bữa barbecue, một bữa lẩu, để mà ăn thay được cho nó, đôi khi chúng ta chưa có ăn được cái lượng đủ cho cơ thể, nên có thể lúc đầu nó cũng hơi bị thiếu. Dần dần chúng ta ăn quen rồi, chúng ta bắt đầu ăn nhiều, ăn nó thành bữa chính, thì nó cũng dần dần là sẽ rất là cân đối thôi, không có gì là phải lo lắng cả. Thì cá nhân mình thì cũng là một cái người mà trải nghiệm cái vấn đề này. Mình sụt cân nhiều, rất là nhiều, mà thực ra mình từ xưa nay rất là gầy. Thế nhưng mà hay ho thay đó là sau 1-2 năm bắt đầu ăn thô, ăn chay vân vân, thì đến bây giờ mình tăng được cân so với lại trước đây. Chưa bao giờ mình vượt quá một cái ngưỡng nhất định, và bây giờ thì mình bắt đầu tăng được, và có nghĩa là cái hệ tiêu hóa hấp thụ của mình bắt đầu tốt hơn. Trong khi mình ăn ít hơn ngày xưa và mình chỉ có ăn trái cây là chính, thế nhưng mà mình lại tăng được cân so với ngày xưa. Cho nên là thực ra thì nó sẽ mất một thời gian đầu, 1-2 năm. Đối với mình nó là 1-2 năm, có thể đối với người khác nó khác, nhưng mà mình cũng cần phải vượt qua được cái quãng thời gian đó, và cũng luôn luôn ghi nhớ rằng đây là cái quãng thời gian mà mình đang đập đi xây lại thôi, nên là hãy cứ vững tâm. There is a question asking. Just one second. I will give some hope to her. You will the losing weight being inevitable, losing a lot of weight is more if you're jumping to a higher level of the detoxification process. So if you go from the standard diet right to juice fasting, yes, you're going to lose quite a lot of weight. But if you're not suffering from any kind of serious disease, you can go slower. Just go a few levels up on the pyramid, eat a lot of fruit, do some herbs. You'll still be improving, you'll still be cleaning out, but much slower, and you won't lose as much weight, not even close. Ok. Thế thì cái việc mà giảm cân nhiều ấy, thì như Greg có vừa bổ sung thêm một cái ý này, đó là khi mà chúng ta đang ăn một cái chế độ rất là bình thường, cơm, thịt, rồi thịt cá, trứng, sữa vân vân, rau củ quả đầy đủ, rồi chúng ta lại nhảy lên một cái cấp độ thải độc rất là cao ở trong cái tháp ấy. Các bạn có thể xem lại, chúng ta nhảy lên cái chỉ có uống nước trái cây thôi, hoặc là chỉ ăn hoàn toàn trái cây thôi, thì khi mà cái cấp độ thải độc cao này thì nó sẽ làm cho chúng ta sẽ giảm cân rất là nhanh, và chúng ta sẽ thấy cái sự chênh lệch rất là rõ
từ cái ăn những cái đồ tắc nghẽn và những cái đồ rất là thanh lọc. Thế còn nếu như chúng ta mà thực ra nếu không có một cái vấn đề sức khỏe gì quá to tát thì chúng ta có thể là tiến triển gọi là dịch lên dần dần cũng được. Thì nhiều khi chúng ta phải thay đổi ngay bởi vì có những cái vấn đề sức khỏe nó rất là nguy hiểm, hoặc là nó đến cái giai đoạn mà chúng ta cảm thấy nó biểu hiện ra quá rồi là chúng ta phải thay đổi rất là nhanh để kịp thời. Thế còn nếu như chúng ta thực ra chỉ là đang muốn để thay đổi để mà khỏe mạnh hơn thì chúng ta có thể thay đổi dần dần hơn. Chúng ta sẽ ăn ở những cái cấp độ nó ở phía giữa giữa của cái tháp đó chẳng hạn. Thì cái việc giảm cân nó cũng sẽ không có giảm nhiều. Tất nhiên nó vẫn sẽ giảm nhưng không có quá nhiều. Đó, thì các bạn có thể tự cân đối xem mình cần cái điều gì là phù hợp cho mình. Okay. So there is a question that I wanted to read it for you. So do you do the iridology or eyes reading online and help with the detox coach online, or do you do in person? Both. Yes, we can do online, and we show you how to take the pictures properly to show all the details in the eye. And then if the pictures are really good, it can be done online, yes. Thì cái câu hỏi của một bạn ở trên Facebook là Greg có đọc vân mắt và rất là coach thải độc online hay là chỉ trực tiếp thôi ấy, thì Greg có nói đó là thực ra thì nhìn trực tiếp sẽ là rõ ràng nhất, nhưng mà cũng có những cái phương pháp để mà chúng ta sẽ chụp được cái ảnh mắt ở vân mắt này một cách rõ nét, và thường thì bạn ấy cũng làm online rất là nhiều, có cái sự hướng dẫn cho mọi người chụp ảnh được vân mắt này và điền những cái form để mà có được một cái bức tranh tổng thể về cái sức khỏe và những cái vấn đề, những cái triệu chứng mà người đó có, để có thể là tư vấn được online và đưa ra được những cái phác đồ để giúp cho người bệnh có thể lựa chọn và thực hành theo để mà có thể cải thiện được cái vấn đề sức khỏe của họ. Thì nếu như các bạn có quan tâm thì các bạn có thể liên hệ với Greg để nếu như mà ở xa bạn Greg đang ở Hà Nội thì nếu như có thể gặp trực tiếp thì sẽ rất là tốt, vì nó sẽ có nhiều cái chi tiết hơn. Thế và có cái sự tương tác trực tiếp thì nó cũng sẽ hiệu quả. Tuy nhiên là cái việc online cũng rất là hiệu quả, cũng không phải là khó khăn gì cả. Thực ra bây giờ cái công nghệ thì nó cũng rất là tân tiến, và vì thế nên là chúng ta vừa có thể là chụp ảnh được rất là rõ nét vân mắt này, hay là với những cái trao đổi, những cái form, những cái câu hỏi rất là chi tiết kỹ lưỡng này, cộng với lại có những cái trường hợp mà sẽ cần phải có thêm một cái bước nữa, đó là đo tần số lượng tử chẳng hạn, thì những cái này đều có thể hỗ trợ cho việc đọc và phân tích những cái vấn đề sức khỏe trong cơ thể để đưa ra được một cái lộ trình cải thiện. Thì các bạn có thể liên hệ với bạn ấy khi cần. Okay, so maybe I think it's kind of time's up. So yeah. Well, I just wanted to say thank you for everyone for coming and choosing to spend your valuable Friday night with us. I really appreciate that, and I send love to all of you, and I wish you the best on your journey for health, whichever way you choose. And I would love for people to contribute as to my question earlier, in the chat, what they think about that after we post the video. And please check out these these links that I provided. Please save them and check them out. We'll try and post them also. Thì hy vọng rằng là những cái thông tin chúng ta trao đổi ngày hôm nay có những cái tác dụng nhất định cho các bạn trên cái con đường tìm kiếm thông tin, rồi là nỗ lực để chữa lành và tái tạo sức khỏe cho cơ thể mình. Và hy vọng rằng các bạn có thể dành thời gian để đọc những cái thông tin, những cái link mà bạn ấy đã chia sẻ, và hy vọng rằng là các bạn cũng sẽ có những cái sự thấu hiểu, một cái sự góc nhìn tổng thể và cân bằng, và có một cái niềm tin vững chắc hơn trên cái con đường mà các bạn đã chọn, hoặc là đang và sẽ chọn. Và cảm ơn các bạn rất nhiều đã dành thời gian quý báu của buổi tối thứ 6 cuối tuần này để dành cho cái trao đổi về sức khỏe. Và đây cũng chính là cái món quà mà các bạn đang dành cho chính mình và gia đình mình. Và mong rằng là chúng ta sẽ còn gặp nhau và tiếp tục trao đổi về những cái câu hỏi rất là thú vị liên quan đến sức khỏe này. Các bạn có thể thoải mái đặt câu hỏi ở trên group này, và hy vọng rằng các bạn có thể chia sẻ những cái cảm nhận của mình về những cái gì chúng ta trao đổi ngày hôm nay trên những cái comment trong video này. Và nếu như các bạn cảm thấy những cái thông tin này có ý nghĩa thì có thể chia sẻ nó đến với nhiều người hơn. Greg và mình đều rất là cảm ơn các bạn đã tham gia buổi ngày hôm nay và đóng góp vào nội dung của buổi ngày hôm nay. Xin chào và rất trân trọng sự có mặt của các bạn, và chúc các bạn một cuối tuần thật bình an và một chặng đường mới với những điều thật tích cực và những sức khỏe dồi dào. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong một buổi gần nhất. Xin chào.